Người đem chiếc nhẫn này cho ta xem thử. Tiên sinh, chào ngài, là chiếc này sao? Chính xác, xin chờ một chút. Cửa hàng chúng tôi là cửa hàng thương hiệu quốc tế. Cứ một chiếc là 10 vạn. Ngươi mua nổi sao? Nếu làm bẩn, chúng tôi còn bán kiểu gì nữa? Ngươi nghĩ ta mua không nổi sao? Nhìn ngươi thế này, giống như mua nổi lắm sao? Sợ là chụp ảnh rồi. Lên mạng tìm hàng giả, lừa gạt mấy cô gái nhỏ. Cô nương hà cớ lấy vẻ bề ngoài để đánh giá người khác. Chẳng lẽ chưa nghe nói tướng do tâm sinh, nước biển không thể đo lường. Phục vụ. Đem mẫu dây chuyền mới nhất của tiệm các ngươi mang lên đây. Trần thiếu, vừa hay chúng tôi mới nhập một mẫu mới, tôi sẽ lấy cho ngài ngay. Đều là khách hàng như nhau, tại sao ngươi lại đối với hắn lịch sự như vậy? Nhìn ngươi thế này, giống như mua nổi hả? Thì đừng có ở đây lãng phí thời gian của ta nữa. Tiểu Lưu, mau đuổi hắn cút đi, đừng làm ô uế mắt của Trần thiếu chúng ta. Đây chẳng phải là tên anh họ nghèo kiết xác của Dương Tuyết Nhi sao? Là ngươi quen loại người này hả? Trần thiếu gia, ngài không biết, đây là anh họ của Dương Tuyết Nhi. Hôm trước, ở tiệc sinh nhật của Tuyết Nhi, hắn lại dám tặng cho Tuyết Nhi một chuỗi vòng tay 10 đồng. Thật sự buồn cười quá đi. Sao mà keo kiệt vậy? Dương Tuyết Nhi dù sao cũng là mỹ nữ nổi tiếng Giang Thành. Anh họ cô ta sao lại là tên nhà quê thế này? Ra là tên nghèo kiết xác. Nhìn ngươi thế này, còn muốn mua nhẫn nữa hả? Diệp Phàm, ngươi chắc không phải là muốn mua nhẫn tặng cho vợ chứ? Những chuyện này liên quan gì đến các ngươi? Ta không cần cái này. Đem cái đắt nhất của tiệm các ngươi mang lại đây cho ta. Đắt nhất? Ngươi biết cái đắt nhất là bao nhiêu tiền không? Ngươi ngay cả thứ rẻ nhất cũng không mua nổi thì đừng có ở đây lãng phí thời gian nữa. Tên nghèo kiết xác này là muốn đấu phú với ta sao? Còn muốn đẻ đầu cưỡi cổ ta? Ngươi là cái thá gì? Ta tùy tiện một bữa cơm cũng đủ bằng ngươi mấy tháng lương. Ngươi lấy gì mà đấu với ta? Trần thiếu, ngươi đừng chấp nhặt với loại không ra gì này. Hạng người như hắn chỉ giỏi khoác lác, chẳng có chút bản lĩnh thật sự nào. Ta nói lần cuối, lấy thứ đắt nhất cửa hàng các ngươi mang ra đây, nếu không ta sẽ khiến các ngươi hối hận hờ y hận. Giọng điệu lớn lối thật. Ta cứ không lấy đấy. Ngươi làm gì được ta? Tiểu tử, trước mặt ta ngươi có tư cách gì mà ngang ngược vậy hả? Còn dám dọa người khác. Ta muốn xem thử ngươi làm sao khiến người ta hối hận. Được, nếu đã vậy, ta mua cái cửa hàng này. Tất cả mọi thứ ở đây đều là của ta. Đồ ngu, ngươi biết mua cái cửa hàng này tốn bao nhiêu tiền không? Lại đây, nói cho hắn biết, cho hắn tỉnh táo lại. Chúng tôi là thương hiệu quốc tế nổi tiếng, cộng lại ít nhất 500 triệu. Đồ nhà quê, giờ tỉnh chưa? Cũng không tè một bãi soi gương, xem mình có năng lực không. Nếu không phải ngươi đang nói, ta còn tưởng ai đang đánh rắm. Ngươi dám sỉ nhục ta, tên phế vật, gan cũng to thật. Mau quỳ xuống xin lỗi. Ngươi dám đắc tội với Trần thiếu, đúng là không biết điều. Mau quỳ xuống xin lỗi Trần thiếu, nếu không ta sẽ gọi bảo vệ đến đánh ngươi một trận. Đồ phế vật, nghe thấy chưa? Còn không mau quỳ xuống cho ta, tự tát mình thật mạnh 10 cái, nếu không ta không tha cho ngươi. Càng lúc càng hôi thối, không khí trong lành đều bị ngươi làm ô nhiễm, thật quá đáng. Trần thiếu, ngươi phải làm chủ cho ta. Diệp Phàm phải không? Ta cho ngươi thêm một cơ hội, quỳ xuống, nếu không xé nát miệng ngươi, đánh gãy chân ngươi, cho ngươi thành phế nhân luôn. Bảo vệ, đánh tên tiểu tử này cho ta một trận, xả giận cho Trần thiếu. Ai ở đó làm ồn ào vậy? Quản lý, người này đắc tội với Trần thiếu, tôi đang bảo bảo vệ xử lý hắn. Quản lý, chuyện hôm nay nếu không có một lời giải thích thỏa đáng, tôi sẽ không đến đây nữa. Trần thiếu, ngươi cứ yên tâm, ta cam đoan sẽ làm Trần thiếu hài lòng. Ngươi là cái thá gì, dám ở đây làm loạn? Có phải chán sống rồi không? Mau quỳ xuống xin lỗi Trần thiếu, cầu xin Trần thiếu tha thứ. Bảo tôi quỳ xuống, hắn ta không xứng, còn dám mạnh miệng. Ta không có nhiều kiên nhẫn đâu. Nếu ngươi không quỳ, ta sẽ cho ngươi đánh gãy chân ngươi, bắt ngươi quỳ xuống. Khoan đã, đừng vội động thủ. Cái tiệm này sắp đổi chủ mới rồi. Nếu các ngươi động thủ, đợi ta mua lại tiệm này, người đầu tiên bị sa thải chính là các ngươi. Mua lại cái tiệm này của ta, ngươi lấy đâu ra dũng khí dám nói những lời như vậy? Ta có bản lĩnh này, tự nhiên có dũng khí này. Giỏi lắm. Đến nước này còn cứng miệng hả? Tiệm của ta không phải ngươi nói mua là có thể mua được đâu. Ngươi cứ nói bán hay không đi. Quản lý, tiệm của ngài trị giá 500 triệu, ngài cứ bán cho hắn ta, xem hắn ta có thể lấy ra được từng ấy tiền không. Nếu hắn ta không lấy ra được, ta đề nghị cứ lột sạch hắn ta, treo ở ngay trung tâm
Để hắn ta ở Giang Thành không ngẩng mặt lên được. Đây quả là một ý kiến hay. Để hắn ta biết thế nào là không tự tìm đường tử thì sẽ không tử được. Chỉ cần có thể lấy ra 500 triệu, cái tiệm này ta lập tức bán cho ngươi. Tốt, vậy chúng ta đánh cược một ván. Nếu ta có thể lấy ra 500 triệu này, mua lại tiệm này, ngươi phải quỳ xuống cho ta, trước mặt mọi người tự vả miệng mình và nói mình là đồ khốn. Thế nào? Vậy nếu ngươi không mua nổi thì sao? Nếu ta không mua nổi, tùy các ngươi xử trí. Đây là ngươi nói đấy nhé. Được, ta đồng ý với ngươi. Xem ta chơi ngươi thế nào. Vậy thì mau lấy tiền ra đi. Ta đã không thể chờ đợi để làm nhục tên phế vật này nữa rồi. Trong thẻ này ít nhất có 1 tỷ. Cứ quẹt đi. Cái gì? Đây là thẻ đen Chí Tôn. Cái gì? Thẻ đen Chí Tôn? Sao có thể? Sao hắn ta lại có thẻ đen Chí Tôn của Liễu gia? Ta nghe nói thẻ đen Chí Tôn này hạn mức cao nhất là 1 tỷ. Chỉ có 5 thẻ. Hiện tại vẫn chưa nghe nói ngoài tứ đại gia tộc ra có người sở hữu thẻ đen Chí Tôn này. Hoặc là giả, hoặc là tên phế vật này ăn trộm. Cái này chắc chắn là giả. Thằng nhãi này cũng có gan mà đi ăn cắp thẻ đen của nhà họ Liễu. Có lý. Tôi đã bảo tên phế vật này sao dám mạnh miệng nói mình có thể mua được cả cái tiệm này. Hóa ra là lấy cái thẻ đen giả ra lừa chúng ta. Ngươi có phải nghĩ rằng lấy ra một cái thẻ đen Chí Tôn giả là có thể dọa được chúng ta rồi? Thật ngây thơ. Thằng nhãi, ngươi tưởng ta chưa từng thấy đời sao? Dễ lừa như vậy sao? Chịu thua đi. Phế vật, cho ngươi thêm một cơ hội. Tự ngươi nói muốn tử như thế nào? Thật nực cười. Thẻ các ngươi còn chưa quẹt, sao đã vội vàng khẳng định đây là giả? Đúng là đồ cứng đầu cứng cổ, vừa thối vừa cứng. Quản lý, để hắn quẹt thẻ. Ta muốn xem thử cái thẻ giả này có thể quẹt ra 500 triệu không? Nào. Cái này thật sự có 1 tỷ. Cái gì? Được rồi, bây giờ thẻ đã quẹt rồi, tiền cũng đã vào tài khoản. Cái tiệm này là của ta. Không thể nào, sao ngươi lại có thẻ đen Chí Tôn của nhà họ Liễu? Ngươi nhất định là ăn trộm. Tốt lắm, dám ăn trộm thẻ đen Chí Tôn của nhà họ Liễu, ngươi ngủm chắc rồi. Tên phế vật này gan cũng to thật. Dám ăn trộm thẻ đen Chí Tôn của nhà họ Liễu. Trần thiếu, mau báo cảnh sát. Lần này không cần chúng ta ra tay, tên phế vật này sẽ ngủm không có chỗ chôn. Thẻ này không phải tôi trộm, là Liễu Khuynh Thành tặng tôi. Nếu không tin, tôi sẽ gọi Liễu Khuynh Thành đến đây. Càng nói càng lố bịch. Còn Liễu đại tiểu thư tặng ngươi nữa chứ? Liễu đại tiểu thư có thân phận gì? Còn ngươi là cái thá gì? Được, ngươi gọi ngay cho Liễu đại tiểu thư đi. Ta muốn xem ngươi có thể gọi cô ta đến đây không? Tôi đang ở Thiên Lam Châu Bảo. Có người nghi ngờ thẻ đen Chí Tôn của tôi là đồ ăn trộm. Cô đến ngay đi. Trong vòng 5 phút, cô ấy sẽ đến ngay. 5 phút. Được, ta đợi ngươi 5 phút. Nếu dám đùa giỡn ta, nhất định sẽ cho ngươi không được toàn thây. Trần thiếu, ngươi không thật sự nghĩ hắn có thể mời được Liễu đại tiểu thư chứ? Tôi thấy hắn chỉ đang cố tình câu giờ để tìm cơ hội bỏ chạy thôi. Tốt nhất bây giờ hãy bắt hắn lại. Hai người các ngươi còn đứng ngần ra đó làm gì? Mau bắt hắn lại. Khoan đã, tiền tôi đã trả rồi. Cửa hàng này giờ là của ta. Ngươi không còn là quản lý nữa, mà là ta. Kẻ đáng bị bắt chính là ngươi. Gần đất xa trời rồi mà còn bày đặt. Ngươi đã bị sa thải rồi. Dọn dẹp đồ đạc rồi, cút ngay. Ngươi khùng rồi hả? Ngươi có tư cách gì sa thải ta? Thời khắc tàn của ngươi sắp đến rồi. Liễu đại tiểu thư đâu? Ta không có kiên nhẫn chờ đợi đâu. Ngươi vội đi đầu thai hả? Liễu đại tiểu thư, tôi là người của tập đoàn Trần Thị, Trần Mộ. Diệp tiên sinh là ai? Nghi ngờ tấm thẻ đen Chí Tôn này là đồ ăn cắp. Chính là bọn họ. Tấm thẻ đen Chí Tôn này là do chính tay tôi đưa cho Diệp tiên sinh. Có vấn đề gì sao? Các ngươi dám nghi ngờ Liễu đại tiểu thư? Tấm thẻ đen Chí Tôn này thật sự là do ngài tặng. Hắn chỉ là một tên nghèo kiết xác, thân phận hèn mọn, sao có thể xứng với tấm thẻ đen Chí Tôn này? Đúng vậy, chắc chắn là tên vô dụng này dùng lời ngon tiếng ngọt lừa ngài. Ngài đừng để bị lừa. Ngươi nói ai là vô dụng, dám sỉ nhục Diệp tiên sinh như vậy? Ngươi muốn ngủm hả? Giờ thì rõ rồi chứ. Chúng ta đã nói trước rồi, ai thua thì phải quỳ xuống cho đối phương. Được, quỳ xuống đi. Tên nhãi danh, ngươi ngông cuồng cái gì? Ta là thiếu gia nhà họ Trần đấy. Ngươi có tư cách gì mà bắt ta quỳ? Bảo ngươi quỳ thì ngươi phải quỳ, nếu không Trần gia các ngươi sẽ biến mất khỏi nơi này mãi mãi.
thông báo cho tập đoàn Liễu Thị hủy bỏ toàn bộ hợp tác với tập đoàn Trần Thị. Liễu đại tiểu thư, tha mạng, xin hãy nương tay. Trần Mộ, tôi sẽ lập tức quỳ lại hắn. Tôi sai rồi. Trần gia bé tí mà cũng dám ngông cuồng như vậy. Diệp tiên sinh định đoạt thế nào? Vừa rồi ngông cuồng thế nào? Bây giờ sẽ thê thảm như thế đó. Trần gia không còn lý do gì để tồn tại nữa. Trong vòng 1 ngày, Trần gia sẽ phá sản. Giang Thành từ nay sẽ không còn Trần gia nữa. Khách đến nhà thì là khách, ngươi lại khinh người. Cửa tiệm này giờ không còn đáng giá 500 triệu nữa rồi. Ta cho ngươi 2 lựa chọn. Thứ nhất, ta bỏ ra 500 vạn mua lại cửa tiệm này. Thứ hai, ta sẽ đưa ngươi vào danh sách đen thương mại, triệt đường làm ăn của ngươi. Diệp tiên sinh, xin ngài hãy rủ lòng thương. 500 vạn này thật sự là quá ít. Vậy thì cứ đưa ngươi vào danh sách đen thôi. Đừng, 500 vạn thì 500 vạn vậy. Cho ta một con đường sống. Còn các ngươi, cút ngay cho ta. Từ giờ trở đi, ngươi chính là trưởng quầy. Lấy cho ta chiếc nhẫn đẹp nhất của tiệm. Đa tạ Diệp tiên sinh, tôi sẽ lấy cho ngài ngay. Diệp tiên sinh, tôi thật sự hâm mộ Lâm Thi Vận. Giá mà tôi có thể nhận được một chiếc nhẫn đẹp. Ngươi là đại tiểu thư của Liễu gia, người tặng nhẫn cho ngươi không chỉ một người mà phải cả một hàng dài. Những kẻ theo đuổi ta đều là rác rưởi, ta đều không vừa mắt. Đúng rồi, Diệp tiên sinh, Trần gia muốn gặp ngươi. Muốn gặp ta? Vậy thì xem bọn họ có thành ý gì. Trần gia bằng lòng bỏ ra chục tỷ. Tốt, vậy ngươi đi sắp xếp đi. Ta sẽ cho bọn họ một cơ hội quỳ lại ta. Được, đi thôi. Rất vui vì mọi người đã đến. Buổi đấu giá lần này vẫn là quy tắc cũ. Chúng tôi sẽ đấu giá một số thứ mà tu sĩ cần. Đan dược hiện tại trong nước, cũng như trọng điểm của phiên đấu giá lần này chính là một lò luyện đan. Hoan nghênh mọi người tích cực tham gia đấu giá để có được món đồ ưng ý. Vậy thì vật phẩm đầu tiên là một bộ công pháp địa cấp trung kỳ, tên là Liệt Diễm Trảm. Giá khởi điểm là 1.000 vạn. 1.000 vạn. Chỉ với 1.000 vạn mà muốn có được công pháp địa cấp. Ta ra 2.000 vạn, 3.000 vạn, 5.000 vạn. Một bộ công pháp rác rưởi như vậy mà cũng đòi 5.000 vạn. Đầu óc bị lừa đá hả? Diệp tiên sinh, ngài có hứng thú với công pháp này sao? Không, tôi chỉ thấy một bộ công pháp rác rưởi thế này mà lại có thể được trả giá cao như vậy. Diệp tiên sinh, công pháp chia làm thiên, địa, huyền, hoàng 4 cấp bậc. Cấp bậc địa cấp trung kỳ này đã được coi là rất khó có được rồi. Vậy còn lò luyện đan thì sao? Thông thường có thể bán được bao nhiêu tiền? Tôi nhớ mang máng lần trước lò luyện đan được bán với giá 300-400 triệu. Trời đất đất vậy sao? Vậy nếu tiền của tôi không đủ thì có thể dùng đồ của mình để đấu giá không? Được chứ. Ra khỏi cửa rẽ phải, đi đến cuối đường có một phòng giám định chuyên giải quyết nhu cầu của khách hàng. Nhưng đây không phải là phiên đấu giá bình thường. Những vật phẩm tầm thường họ không coi trọng đâu. Được rồi, tôi biết rồi. Chiếu tướng. Vương lão, cho hỏi. Đứng qua một bên đi, không thấy chúng tôi đang chơi cờ hả? Chiếu. Nhóc con, quan kỳ bất ngữ hiểu không? Hôm nay cậu muốn đấu giá cái gì? Đưa tôi xem nào. Cái thứ gì? Linh tinh vậy? Viên đại lực của kiến. Cút. Cậu đứng đó, đưa đồ lại đây cho tôi xem nào. Hương thuốc tinh khiết thật. Đã lâu rồi tôi chưa ngửi thấy mùi hương này. Không ngờ cậu lại có thể lấy ra được loại đan dược tốt như vậy. Ông hãy xem kỹ lại đi. Đây lại là tam phẩm đan dược. Cậu nói cho tôi biết thuốc này lấy từ đâu ra. Ông hãy tìm quản lý nói chuyện với tôi đi. Tôi không muốn lãng phí thời gian. Được, cậu đợi đấy. Thiệu Di Thi. Sao vậy Vương lão? Đại tiểu thư, bên ngoài có một chàng trai mang theo một viên tam phẩm đan dược, muốn đến đấu giá. Hơn nữa, xem ra là mới được luyện chế gần đây. Cái gì? Nhanh, mau đưa tôi đi gặp người sở hữu viên đan dược này. Vị này là Thiệu Di Thi. Thiệu tổng, vị này là Diệp Phàm. Diệp tiên sinh. Diệp tiên sinh đã được nghe danh từ lâu, lần đầu gặp mặt. Rất hân hạnh được biết anh. Chúng ta vẫn nên bàn chuyện làm ăn thôi. Số đan dược này của tôi nếu đem ra đấu giá thì có thể được bao nhiêu tiền? Mạo muội hỏi một câu, ngài có tổng cộng bao nhiêu viên đan dược? Tất cả đều ở đây, tổng cộng 8 viên.
Theo giá thị trường mà nói thì một viên là 50 triệu. Vậy là 400 triệu. Được, tôi lấy hết. Được, tôi hiện giờ rất cần tiền. Không vấn đề. Trong tấm thẻ này tổng cộng là 400 triệu. Tốt, tôi còn có việc, xin phép rời đi trước. Đại tiểu thư, có nên phái người theo dõi hắn không? Trước khi chưa làm rõ thân phận của hắn thì chớ nên hành động thiếu suy nghĩ. Diệp tiên sinh, tiền đã chuẩn bị xong chưa? Nếu chưa thì tôi có đây. Cũng tạm được. Chuẩn bị được 400 triệu, không biết có đủ không? Vật phẩm đấu giá tiếp theo chính là bảo vật áp trục của buổi đấu giá hôm nay, tên là Thần Nông Đỉnh. Nó ẩn chứa thiên địa nhân, tam tài chi số, toàn thân được rèn từ huyền thiết, pha thêm tử sa, có thể dùng để luyện đan dược. Giá khởi điểm 50 triệu. Mỗi lần tăng giá không được ít hơn 10 triệu. Bây giờ bắt đầu đấu giá. 50 triệu, 60 triệu, 80 triệu, 100 triệu. Tôi đoán không sai. Diệp Phàm quả nhiên là vì cái lò luyện đan này mà đến. Nhưng mà hắn còn trẻ như vậy, không lẽ là luyện đan sư sao? Cái đó cũng chưa chắc. Ngươi xem, hắn giơ tay nhấc chân, khí thế bừng bừng, tuyệt đối không phải hạng tầm thường. 150 triệu. Khương Hoành Độ 200 triệu, 250 triệu, 300 triệu. Tiểu tử, ta mặc kệ ngươi là ai. Ta cảnh cáo ngươi, thứ mà Khương gia đế đô ta nhìn chúng thì chưa có ai dám tranh giành. Nếu ngươi còn dám ra giá, ta nhất định sẽ khiến ngươi hối hận khi đến với thế giới này. 350 triệu, 400 triệu. Ngươi thành giao. Khương đại thiếu, nếu không đủ tiền thì lần sau hãy đến. Hà tất phải tức giận như vậy. Nếu mọi người đều giống như ngài thì ai còn dám đến buổi đấu giá của tôi nữa. Ngài nói có đúng không? Được rồi, lần này tôi nể mặt Thiệu gia. Diệp tiên sinh, vị này là... Xin chào, tôi tên là Liễu Khuynh Thành, đại tiểu thư Liễu gia Giang Thành. Hóa ra là người nhà họ Liễu. Hân hạnh được gặp. Nếu có gì không chu đáo, xin thứ lỗi. Đâu có, tiểu thư họ Thiệu mới là danh gia vọng tộc. Thật là phụ nữ không thua kém gì đàn ông. Diệp tiên sinh, tối nay có rảnh không? Có thể cho tôi mạn phép mời anh một bữa cơm không? Phụ thân tôi rất muốn gặp anh. Thật xin lỗi, tôi hôm nay có việc, không tiện lắm. Vậy thì chúng ta hẹn dịp khác vậy. Khách sáo rồi, thằng nhãi này dám lên mặt với ta. Hóa ra là một luyện đan sư. Đúng là tự cổ, Ngụy Đông, anh hùng xuất thiếu niên. Đi theo ta ngay, tuyệt đối không thể để tên này rời khỏi đế đô. Tiểu thư, hắn ta đắc tội với Khương gia, Khương gia sẽ không dễ dàng bỏ qua cho hắn. Người này đối với Thiệu gia ta sau này nhất định sẽ có ích. Phái người âm thầm bảo vệ, nhất định phải đảm bảo bọn họ an toàn rời khỏi đế đô. Rõ. Ra đây. Lại có thể phát hiện ra chúng ta. Thằng nhãi nhà ngươi cũng là võ giả. Võ giả là cái thứ gì? Bản lĩnh chẳng ra gì, khẩu khí lại lớn. Tự giới thiệu đi. Ta là người của một trong tam đại gia tộc đế đô, Khương gia. Ta tên là Khương Hoành Độ. Bây giờ cho ngươi hai lựa chọn, hoặc là thần phục ta, hoặc là ngủm. Chọn đi. Ngươi có ý gì? Ý rất đơn giản. Thần Nông Đỉnh có phải đang ở trong tay ngươi? Đúng, ngay trong tay ta. Xem ra ngươi thật đúng là một luyện đan sư. Không sai. Vậy ta nói thẳng luôn, Khương gia bọn ta đang thiếu một luyện đan sư. Vậy ta được lợi gì? Nếu ngươi thần phục ta, sau này sẽ được Khương gia che chở, đảm bảo ngươi có tiền tiêu không hết, quyền thế không ai dám đụng đến, lái xe xịn nhất, ngủ với những người phụ nữ đẹp nhất. Vậy sao? Vậy đi, ta cũng cho các ngươi một cơ hội. Cơ hội gì? Ta tha cho các ngươi. Diệp Phàm, ngươi thật là khoác lác. Ngươi biết ta là ai không?
Xem ra các ngươi không muốn chấp nhận đề nghị của ta. Vậy ta chỉ còn cách miễn cưỡng tiễn các ngươi lên Tây Thiên thôi. Thứ không biết điều, ta muốn xem thử ngươi có tư cách gì nói lời này. Ngụy Đông, lấy mạng thằng nhãi này cho ta. Vâng. Làm cờ hó có lợi ích gì? Đây chính là kết cục của kẻ làm cờ hó. Đại ca, tôi sai rồi. Tôi thật sự không biết ngài. Ngài là võ đạo tông sư sao? Ta đã nói rồi, ta không phải là cái gì võ giả, càng không phải võ đạo tông sư. Nhớ kỹ, ta là tu tiên giả. Ta gọi là Bắc Huyền Tiên Tôn, cũng gọi là Diệp Bắc Huyền. Tiên Tôn. Không phải Tiên Tôn. Tôi thật sự không biết ngài là Tiên Tôn. Tiên Tôn tha mạng. Tiên Tôn. Vậy ta hỏi ngươi, ngươi có nguyện thần phục ta không? Tôi nguyện ý. Tôi nguyện ý thần phục Tiên Tôn. Sau này đế đô Khương gia chúng tôi lấy Diệp Bắc Huyền làm tôn chủ. Tốt. Vậy ta sẽ giữ lại cho ngươi một cái mạng này. Cút đi. Lửa tới. Tả thủ vi dương, hữu thủ vi âm. Âm dương giao hội, vạn vật hóa sinh. Đạo hữu phương nào? Ở đây độ kiếp. Chuyện gì thế này? Lão phù tu đạo trăm năm, chưa từng thấy qua. A Di Đà Phật. Thiên dị tượng. Xem ra phương Đông chúng ta có thánh nhân dáng thế. Kỳ Kỳ, con cảm thấy thế nào rồi? Mẹ, con thấy ngực không còn khó chịu nữa, tim cũng không còn đau nữa. Thật sao? Vâng. Bác sĩ, mau kiểm tra cho con gái tôi. Làm kiểm tra ngay đi. Thật là chưa từng nghe thấy, chưa từng thấy qua tất cả các chỉ số của Diệp Kỳ, vậy mà đã trở lại bình thường. Chuyện này sao có thể như vậy được? Đây là một kỳ tích, chưa từng có trong lịch sử y học thế giới. Kỳ Kỳ, bệnh của con đã khỏi rồi. Mẹ, con khỏi rồi sao? Khỏi rồi, khỏi hẳn rồi. Bà ơi, bệnh của Kỳ Kỳ khỏi rồi. Kỳ Kỳ sau này sẽ không phải uống thuốc nữa. Ông bà cũng sẽ không bị kẻ xấu bắt nạt nữa. Thật sao? Mẹ, thật đó. Mẹ xem, đây là báo cáo kiểm tra của bệnh viện. Mẹ những năm qua, mẹ vất vả rồi. Nói gì vậy? Đợi lát nữa ăn cơm xong, chúng ta đến nhà cậu hai con một chuyến. Đến nhà cậu hai của con biệt tích bao nhiêu năm nay. Bệnh của Kỳ Kỳ, nhà cậu hai mày đã giúp đỡ không ít. Tin tốt như vậy, chúng ta nhất định phải nhanh chóng báo cho cậu ấy biết. Cậu hai con mà biết được, chắc chắn sẽ rất vui. Được. Em có ở nhà không? Chị, sao chị lại tới đây? Em xem chị dẫn ai đến này. Tiểu Phàm về rồi. Cậu hai của Diệp Phàm. Là Tiểu Phàm hả? Dương Tuyết Nhi, em họ của Diệp Phàm. Lâu lắm không gặp cậu, cháu là Tiểu Phàm. Dạo này cậu khỏe không? Cũng tạm được. Nhưng mà thấy cháu về, cậu rất mừng. Đừng đứng đó, mời vào, mời ngồi. Vợ em đâu? Ở ngoài kia kìa. Tuyết Nhi, cô cả con và anh họ con cũng đến rồi đấy. Sao còn chưa rót nước? Ba không thấy con, đang bận hả? Họ tự rót được. Con bé này, toàn tại em chiều hư nó đấy. Tuyết Nhi, hôm nay không đi làm hả? Chị cả. Tiểu Phàm. Vợ, nhìn xem ai đến này. Thấy rồi. Tào Xuân Hoa, mợ của Diệp Phàm. Tôi có phải mù đâu. Cần gì phải kích động vậy? Chào mợ. Chào cái gì mà chào? Ngược lại là ngươi, bao nhiêu năm không gặp, đi đâu làm giàu vậy? Tôi đi lính, không dám nói là làm giàu. Vậy sau này, ngươi có dự định gì chưa? Hiện tại, chưa có dự định gì cả. Không phải tôi nói ngươi đâu. Ngươi cũng lớn rồi, suốt ngày cũng không biết nghĩ đến chuyện đứng đắn. Chẳng lẽ sau này, ngươi muốn giống ba ngươi, ra công trường khuân gạch hả? Xuân Hoa, nói chuyện kiểu gì vậy?
Tôi nói sai sao? Nhà nó còn dắt theo một đứa ăn bám, bị bệnh bạch cầu. Bao nhiêu năm nay nhà mình bỏ tiền ra, còn ít sao? Em dâu, hôm nay tôi đến đây là muốn báo cho hai người một tin mừng cực lớn. Bệnh bạch cầu của Kỳ Kỳ đã khỏi rồi. Đúng vậy, là Tiểu Phàm chữa khỏi đấy. Nó ở bên ngoài học được chút y thuật. Bệnh của Kỳ Kỳ khỏi rồi. Thật sự khỏi rồi. Tiểu Phàm còn có tài lẻ này nữa hả? Vừa hay, tôi ở bệnh viện tỉnh có quen biết, có thể cho nó vào bệnh viện tỉnh làm việc. Vậy thì tốt quá. Tôi đang lo nó không tìm được việc làm đây. Thôi đi, dựa vào nó học ở bên ngoài 2 năm làng băm giang hồ, còn muốn đi làm ở bệnh viện y học cổ truyền. Hắn ta ngay cả chứng chỉ hành nghề y cũng không có. Đây chẳng phải là Vương thiếu gia sao? Sao cậu lại tới đây? Hôm nay chẳng phải là sinh nhật của Tuyết Nghi sao? Tôi đến tặng quà sinh nhật cho cô ấy. Vương thiếu gia thật có lòng, không giống có người, còn là bà con họ hàng nữa chứ. Hai tay không mà tới. Vương thiếu gia, mời ngồi. Mời cậu ngồi. Tuyết Nghi, hôm nay là sinh nhật của em. Anh đã chuẩn bị cho em một bữa tiệc sinh nhật. Hôm nay đến đây chính là để mời em tham dự bữa tiệc. Vương thiếu gia thật chu đáo. Tuyết Nghi, nếu đã là lời mời của Vương thiếu gia, vậy tôi sẽ tham gia. Vương Vũ. Tuyết Nghi, anh họ của con vừa mới từ ngoài trở về, bữa tiệc của mọi người cũng dẫn anh họ theo nhé. Cũng để anh họ làm quen với các thiếu gia ở đây. Vương thiếu gia, cậu sẽ không phiền chứ? Không phiền. Anh họ phải không? Xem tôi chơi anh thế nào. Diệp tiên sinh, ba đại gia tộc Giang Thành chúng tôi chuẩn bị tổ chức cho ngài một yến tiệc tiên tôn, thông báo thiên hạ, có lợi cho ngài sau này thu thập tài nguyên tu luyện. Dược Vương Lục gia, Thiệu gia, còn có Khương gia, đến lúc đó đều sẽ đến ủng hộ yến tiệc tiên tôn. Được, cứ làm theo lời ngươi nói. Tuy nhiên trước tiên đừng tiết lộ thân phận của ta. Vương thiếu gia, lần này tiệc sinh nhật của Tuyết Nghi, Thẩm Lan, một mình anh tài trợ, thật tốn kém. Nhà hàng này tôi đã nghe nói từ lâu rồi. Phòng riêng ở đây, mức tiêu thụ tối thiểu phải 10 vạn đồng. Vương thiếu gia, gần đây lại phát tài rồi hả? Tài sản Vương gia mấy tỷ. Đại cương, chút tiền lẻ này đối với Vương thiếu gia mà nói chẳng đáng nhắc tới. Hơn nữa Vương thiếu gia bận trăm công nghìn việc, vẫn nhớ tới sinh nhật của Tuyết Nghi, thật là có lòng. Ai mà nói không phải chứ? Không giống ai đó. Em họ mình tổ chức sinh nhật, vậy mà còn để người khác mời. Cái mặt này thật là dày. Ly này tôi xin cạn trước. Tuy hôm nay tôi làm chủ, Tuyết Nghi cũng không đến, nhưng mà mấy thứ này đều là tiền lẻ. Mọi người cạn ly. Vương thiếu gia vẫn nên ít uống rượu thì hơn. Diệp Phàm, câu nói này của anh là ý gì? Nếu tôi không đoán sai thì gần đây anh có phải thường xuyên đau lưng mỏi gối, tứ chi phát lạnh, hơn nữa ban đêm khi ngủ nửa đêm còn hay đổ mồ hôi, phải không? Diệp Phàm, rất tiếc, những triệu chứng mà anh nói tôi một cái cũng không có. Có hay không tự anh biết. Diệp Phàm, nhìn anh nói chắc như đinh đóng cột, ra vẻ hiểu biết. Vậy không bằng anh nói xem đây là bệnh gì. Vậy anh nói cho tôi biết trước đi. Vừa nãy tôi nói những triệu chứng đó, anh rốt cuộc có hay không? Nếu anh không nói thật với tôi thì dù tôi nói ra bệnh cũng vô dụng. Quả thực là có một chút. Nhưng mà đây đều là do tôi làm việc thường xuyên, không có thời gian rèn luyện mà ra. Vương thiếu, bệnh của anh không phải mới 1-2 ngày, hơn nữa cũng không phải do làm việc quá sức mà ra, mà là do thận hư. Gần đây cậu tẩm bổ không ít chứ hả? Mỗi ngày đều ăn thịt heo, thịt cây, còn có hẹ, phải không? Diệp Phàm, anh nói bậy bạ gì? Tôi đã nói với anh rồi, đây là do tôi làm việc quá sức mà ra. Làm việc quá sức quả thực có thể gây thận hư, nhưng thận hư của cậu là do ham muốn quá độ. Diệp Phàm, anh vì muốn bôi nhọ tôi mà ngay cả loại lời này cũng nói ra được. Tôi thân là đại thiếu gia nhà họ Vương, giám đốc tập đoàn Vương Thị, một lòng chỉ nỗ lực trong sự nghiệp. Những điều này mọi người đều thấy rõ mà. Tôi đi đâu mà ham muốn quá độ? Phải đó, Vương thiếu gia là ông chủ, lấy đâu ra thời gian rảnh mà làm mấy chuyện này. Còn anh thì mặt mày gian xảo. Tôi thấy anh chắc chắn đã tìm gái bao không ít lần rồi. Thôi được rồi, không nói nữa. Uống rượu. Diệp Phàm, anh cứ nói tôi thận hư, vậy không bằng hai chúng ta uống một ly, xem ai thận hư. Đại ca, đừng vội uống,
Mau lấy món quà tặng Tuyết Nhi ra cho mọi người xem. Nào. Đúng vậy. Trời ơi, đây chẳng phải là trái tim đại dương trong truyền thuyết sao? Chiếc vòng cổ này, nghe nói phải hơn 200 vạn. Vương thiếu, thật là chịu chi. Cho Tuyết Nhi đấy. Đi ra ngoài một chuyến. Tên Diệp Phàm phá đám này. Nào, chúng ta uống cạn chén này, rồi chúng ta về. Nào. Tên nhóc này chắc chắn không làm chuyện tốt lành gì. Không được, tôi phải theo hắn. Đại cương, cái này là thuốc mê tôi mua ở chợ đen. Cho nó vào nước của Dương Tuyết Nhi, làm cô ta ngất đi. Tối nay. Được. Vương thiếu, mò kim đáy bể. Được đến dễ như trở bàn tay. Lần này chúng ta có phúc rồi. Dương Tuyết Nhi, con đàn bà này, ngày thường cao ngạo lạnh lùng, bây giờ chẳng phải ngoan ngoãn, bị tôi đưa lên giường rồi sao? Phải. Nghĩ thôi cũng thấy kích động. Đúng rồi, bảo ngươi mang đồ, mang chưa? Tất nhiên rồi, lần này tôi mang theo chính là thiết bị tiên tiến nhất trong nước, đảm bảo quay lại được tiếng rên rỉ của đàn bà này, quay lại bộ dạng lẳng lơ của cô ta cho tôi. Sau này sẽ không lo cô ta không nghe lời nữa. Thân hình đàn bà này cũng được đấy. Tôi thích. Tôi thích. Cái nào? Ngươi đừng đi. Không ổn rồi, cô ấy chắc chắn bị bỏ thuốc. Đáng ghét, tôi nhất định phải ép thuốc trong người cô ấy ra. Đưa tôi muốn. Đây mới gọi là sống chứ. Sảng khoái. Triệu thiếu, Lâm Thi Vận đến rồi. Triệu thiếu, Thi Vận, cô cuối cùng cũng đến rồi. Triệu thiếu, anh gọi tôi đến là để... Thi Vận, lúc trước tôi giúp cô cứu Diệp Phàm. Cô đã hứa với tôi, bảo cô làm gì cũng được. Đúng vậy, tôi đã hứa với anh. Nhưng mà nếu Triệu thiếu bảo tôi làm một số việc tôi không thể làm, e là không thể đồng ý. Cô thấy tôi giống loại người đó sao? Giống. Thi Vận, cạn chai rượu này đi. Chuyện giữa chúng ta coi như xong rồi. Thế nào? Yên tâm, tôi sẽ không hại cô đâu. Tôi với cô vẫn luôn là thật lòng. Triệu thiếu, anh biết tôi không uống được rượu. Như đây rượu, Lâm tiểu thư mới một chai rượu. Không đến mức đó chứ. Ra ngoài chơi mà, vui vẻ là quan trọng nhất. Tình sâu một hơi cạn. Triệu thiếu, cho Diệp tiểu thư xem nào. Được. Hôm nay vui vẻ, tôi sẽ uống với Thi Vận một chén. Được. Triệu thiếu hào phóng. Thi Vận, tôi uống cạn rồi. Sao rồi? Được. Triệu thiếu, tôi không phải muốn trốn rượu, tôi uống không nổi nữa. Nếu uống không nổi thì uống với tôi một ly dao bôi, sao nào? Chuyện của chúng ta coi như xong. Rót rượu.
Mấy người đây là biểu cảm gì vậy? Không muốn xem tôi uống dao bôi, chẳng lẽ còn muốn xem cái gì kích thích hơn nữa sao? Ngươi mù hả? Sao lại rót rượu như vậy? Là ngươi. Nếu đã thích uống rượu dao bôi như vậy, tôi uống cùng ngươi thế nào? Diệp Phàm, sao chỗ nào cũng có người thế? Đây là hội sở Hào Môn Giang Thành, chỉ có Hào Môn Giang Thành mới có tư cách vào đây. Sao ngươi lại trà trộn vào được? Tôi dùng 2 chân bước vào đây. Thi Vận, em không sao chứ? Không sao. Để em uống rượu này đã, em không muốn nợ ân tình của người nào đó. Em thôi đi. Đừng uống nữa, em không nhận ra là họ đang đùa giỡn em sao? Được, nếu hai người đã đến rồi thì hôm nay không ai được rời khỏi đây cả. Vậy sao? Nếu tôi nhất định phải đi thì ngươi chính là thứ không biết điều. Người đâu? Ngươi sẽ hối hận. Tôi sống đến từng tuổi này mà còn chưa biết hối hận là gì. Vậy thì để tôi dạy cho ngươi biết. Công tử Triệu gia đã đắc tội với tôi. Bây giờ tôi rất tức giận. Hậu quả rất nghiêm trọng. Hiểu chưa? Hiểu. Thằng nhãi, diễn cũng giống thật đấy. Để tôi xem có phải gọi cho 100860. Triệu Vân Hiên, tại sao nhận được điện thoại lại bỏ đi? Có lẽ anh ta có việc gì đó. Diệp Phàm, tại sao mỗi lần đều có thể chuyển nguy thành an vậy? Anh có chuyện gì giấu em phải không? Anh có thể giấu trời giấu đất, nhưng không dám giấu vợ yêu của anh. Chỉ có anh là biết nói chuyện. Chí Trung, cháu ngoại của anh ra vẻ ta đây lắm đấy. Hôm nay là tiệc mừng thọ 80 tuổi của chúng ta, nó lại để những bậc trưởng bối như chúng ta phải đợi nó một mình. Mợ, cháu xin lỗi, trên đường bị tắc xe, cháu đến muộn. Diệp Phàm, ngoại nhớ cháu lắm. Mấy năm nay cháu đi đâu vậy? Mất tích 6 năm rồi. Ngoại ơi, 6 năm nay cháu đi lính, sau đó được quân đội điều đi làm nhiệm vụ đặc biệt, không thể liên lạc với gia đình. Đi lính là việc tốt, lần này về thì làm việc cho tốt vào. Bố mẹ cháu cũng già rồi, tương lai phải dựa vào cháu đấy. Cảm ơn ngoại đã quan tâm. Bà nội, hôm nay là sinh nhật 80 tuổi của bà. Củ nhân sâm 100 năm trường bạch này là cháu nhờ người quen mới mua được. Chúc bà sống lâu trăm tuổi, sức khỏe dồi dào. Mua quà đắt tiền như vậy làm gì? Chỉ cần tấm lòng là đủ rồi. Mẹ, đây là tổ yến vàng quý giá của Đông Nam Á. Chúc mẹ phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Tốt, đều tốt. Quà cáp gì đó không quan trọng, quan trọng là cháu nội cháu ngoại của tôi đều thành tai. Có kẻ nào đó chắc là không đến tay không? Đến ăn trực chứ? Quà của tôi quý giá hơn tất cả mọi người ở đây. Có tiền cũng không mua được, còn có tiền cũng chẳng mua nổi. Vậy tôi muốn xem thử anh họ mang món quà quý giá gì đến đây. Đây chính là quà của tôi. Cái hộp nhỏ xíu này có thể chứa món quà quý giá gì được. Anh đừng có đùa với chúng tôi chứ. Quà gì? Các người mở ra sẽ biết. Diệp Phàm, cái gì đây? Đây là thứ anh mua ở ven đường hả? Viên thuốc thần lực của Kiến hả? Bà ngoại, đây là thuốc trường thọ, cháu tự tay luyện cho bà. Uống vào có thể kéo dài tuổi thọ 10 năm, vô giá chi bảo. Anh đúng là giỏi bịa chuyện. Còn thuốc trường thọ nữa chứ, kéo dài tuổi thọ 10 năm. Tôi nói cho mà nghe, thứ này 100 đồng cũng không đáng. Tốt nhất là để nó vào hộp cho tôi. Nếu có hư hao gì, bán anh cũng không đền nổi. Diệp Phàm, chúng ta 6 năm không gặp, anh vẫn khoác lác như vậy. Thứ này nếu cho bà nội uống, bà nội bị bệnh gì thì anh chịu trách nhiệm nổi không? Anh điên hả? Mẹ, thôi được rồi, Diệp Phàm, anh sẽ phải trả giá cho hành vi của anh. Anh bảo tôi trả giá sao? Thân phận của chúng ta khác nhau một trời một vực. Anh chỉ là một tên phế vật, còn tôi là phó tổng giám đốc của tập đoàn Liễu Thị, tập đoàn lớn nhất Giang Thành. Có thể nói là nhất nhân chi hạ, vạn nhân chi thượng. Sao anh có thể khiến tôi trả giá được?
Vậy anh có biết, ngay cả chủ tịch của tập đoàn Liễu Thị các người, Liễu Bảo Quốc, trước mặt tôi cũng phải ngoan ngoãn chắp tay. Vậy anh giỏi quá ha. Anh nói vậy thì chủ tịch của chúng tôi đến đây còn phải quỳ lại anh. Anh cũng xứng sao? Anh cũng xứng nhắc đến tên của chủ tịch chúng tôi trước mặt chủ tịch của chúng tôi. Anh còn không bằng một con cờ hó. Vậy anh có tin tôi gọi điện ngay cho chủ tịch của các người, bảo ông ta đích thân đến đây cụng ly với tôi không? Diệp Phàm, đủ rồi. Rốt cuộc cậu muốn giả vờ đến bao giờ? Tôi giả vờ? Tôi giả vờ cái gì? Cậu thật là cao ngạo viễn vông, tâm cao khí ngạo. Cậu không thể nào thực tế một chút, từng bước là một người tốt sao? Đợi đến khi các người biết được thân phận thật sự của tôi, sẽ chỉ biết cúi đầu trước tôi. Cậu có thân phận gì? Mợ chẳng lẽ không thể tin tưởng tôi một lần sao? Tôi làm sao tin tưởng cậu được? Diệp Phàm, cậu chính là một tên khốn nạn, cầm thú. Vợ, đây rốt cuộc là chuyện gì đã xảy ra vậy? Ông có biết Tuyết Nhi hôm nay tại sao không đến không? Nó nói với tôi, cậu ấy đã cưỡng bức nó. Diệp Phàm, nó là em họ của cậu đấy. Sao cậu có thể ra tay được? Tôi không có. Mợ nghe cháu giải thích. Cậu giải thích cái gì? Tuyết Nhi đã nói hết với tôi rồi. Tôi vốn dĩ không muốn nói, nhưng mà chuyện này giống như một tảng đá lớn đè nặng trong lòng tôi, đè đến mức tôi thở không nổi. Cầm thú, súc sinh, đó là em họ của cậu đấy. Sao cậu có thể làm ra chuyện như vậy với em họ của mình? Cậu còn là người nữa không? Con trai, đây rốt cuộc là chuyện gì vậy? Nhà chúng ta tuy nghèo, nhưng con cũng không thể làm chuyện như vậy với em họ của con. Mẹ, con bị họ vu oan. Ai vu oan ngươi? Con gái tôi dùng trinh tiết của mình để vu oan cho ngươi sao? Thôi được rồi, đừng cãi nhau nữa. Xuân Hoa, con có thể nói rốt cuộc là chuyện gì đã xảy ra không? Hôm đó là sinh nhật của Tuyết Nhi. Nó uống say quá. Tuyết Nhi nói với con là Diệp Phàm cõng nó về. Diệp Phàm còn cởi đồ của nó. Chuyện sau đó Tuyết Nhi nói nó không nhớ nữa. Diệp Phàm, cháu hãy thề trước liệt tổ liệt tông, rốt cuộc cháu đã làm hay không? Liệt tổ liệt tông chứng giám. Diệp Phàm, tôi nếu có mạo phạm Dương Tuyết Nhi sẽ bị trời đánh năm thây. Sao cậu lại thừa nhận? Tôi biết loại người hạ lưu vô sỉ như cậu sao có thể thừa nhận đã khinh bạc con gái tôi chứ. Tuy nhiên cậu không thừa nhận cũng không sao, tôi có bằng chứng. Cái bật lửa này có phải của cậu không? Trên này có dấu vân tay của cậu, là của tôi. Diệp Phàm, cháu còn gì để nói nữa không? Sự việc là như thế này. Hôm đó Tuyết Nhi uống say quá. Tôi thấy Vương Vũ và Lưu Cường kéo cô ấy vào xe. Thế là tôi bám theo sau bọn họ. Đợi đến khi họ về nhà, tôi phát hiện ra họ có ý đồ xấu với Tuyết Nhi. Chính tôi đã cứu cô ấy, sau đó đưa Tuyết Nhi về nhà. Còn tại sao tôi lại ôm Tuyết Nhi? Là bởi vì bọn họ đã bỏ thuốc Tuyết Nhi. Tôi cởi đồ của Tuyết Nhi là bởi vì tôi phải giải độc cho cô ấy. Được. Bịa đặt. Cậu bịa đặt giỏi thật đấy. Cậu còn biết luyện đan, cậu còn biết giải độc nữa. Cậu định phi thăng thành tiên hả? Cậu là thần tiên trên trời sao? Được lắm, Diệp Phàm, cậu không những không thừa nhận cưỡng bức con gái tôi, mà còn vu oan cho Vương thiếu gia. Tôi thấy nên đưa cậu đến đồn cảnh sát. Thật hay giả? Gọi Vương Vũ đến đây là biết ngay. Được. Bây giờ tôi sẽ gọi điện cho Vương Vũ. Nhưng mà tôi nói trước, nếu chuyện này thật sự là do cậu làm, tôi sẽ báo cảnh sát. Tùy mợ. Alo, Vương thiếu gia phải không? Hôm nay là sinh nhật 80 tuổi của mẹ bác. Cậu xem có rảnh đến đây một chuyến không? Cái gì? Sinh nhật 80 tuổi của mẹ bác? Chuyện này sao? Sao không nói sớm với tôi? Tôi chưa chuẩn bị gì cả. Được rồi, bác gửi địa chỉ vào điện thoại cho tôi sẽ đến ngay. Bác trai, bác gái, thật ngại quá. Không ai báo cho tôi biết, đến muộn rồi. Tôi tự phạt một ly. Bà ơi, bà đừng giận mà. Không phải không ai báo cho tôi nên mới đến muộn. Đúng rồi, tôi có chuẩn bị quà sinh nhật cho bà. Cái hộp này chắc chắn thật. Đây chính là vòng ngọc bích. Thật. Bà ơi,
Chúc bà sống lâu trăm tuổi, phúc như Đông Hải, con cháu đầy đàn. Thôi được rồi, có lòng là được rồi. Vương thiếu gia này, hôm đó chị đã gặp ở nhà em phải không? Phải. Đây là chuyện gì vậy? Vương Vũ, tôi hỏi cậu. Cậu thành thật trả lời. Nếu cậu nói dối, dù chỉ nửa lời, tôi sẽ cho cậu biết tay. Hỏi tôi. Hỏi tôi cái gì? Cậu thật là kỳ quặc. Sau bữa tiệc hôm đó, cậu đã làm gì cô ấy? Tôi đã làm gì? Tôi có làm gì đâu. Cậu thật là kỳ quặc. Tốt nhất cậu nên cân nhắc rõ ràng rồi nói. Diệp Phàm, ngươi còn muốn dùng nhục hình bức cung sao? Ngươi cưỡng bức Tuyết Nghi, bây giờ muốn vu oan giá họa cho Vương thiếu sao? Cái gì? Ngươi nói ai cưỡng bức Tuyết Nghi? Chính là hắn, chính là tên cầm thú này. Ngươi cái đồ xúc sinh không bằng này, ngươi vậy mà dám cưỡng bức Tuyết Nghi. Hôm nay ta phải thay Tuyết Nghi dạy dỗ tên khốn kiếp nhà ngươi một trận. Buông ra, buông cái con khỉ. Ta nói cho ngươi biết, ngươi tự mình làm chuyện gì, tự mình trong lòng rõ ràng. Còn nữa, ngươi là cái thứ gì mà cũng xứng ra tay với ta? Ta nói cho ngươi biết, tất cả những chuyện này đều là do tên cầm thú này làm ra. Diệp Phàm, ngươi đừng đổ oan cho Vương thiếu nữa. Ta sẽ báo cảnh sát ngay bây giờ. Đừng, ngươi đừng báo cảnh sát. Nếu ngươi báo cảnh sát, Diệp Phàm, cả đời này sẽ bị hủy hoại mất. Chúng ta đều là người một nhà. Van cầu ngươi, hãy cho nó một cơ hội sửa sai đi. Van cầu ngươi đó. Người một nhà. Lúc con trai ngươi cưỡng bức con gái ta, có nghĩ đến chúng ta là người một nhà không? Có lẽ nó nhất thời hồ đồ, làm sai chuyện. Ngươi hãy cho nó một cơ hội, được không? Con trai, con mau đi đi. Đi càng xa càng tốt. Kỳ Kỳ, mẹ sẽ thay con chăm sóc nó. Mẹ, không cần cầu xin bọn họ, không sao đâu. Diệp Phàm, ta vẫn luôn nghĩ ngươi là đứa trẻ ngoan. Ta không biết người mất tích 6 năm nay rốt cuộc đã trải qua những gì. Tại sao lại biến thành người như vậy? Ta không dám tin. Người làm tổn thương Tuyết Nghi sâu sắc nhất lại chính là người thân thiết nhất của nó. Trong lòng ta, Tuyết Nghi từ nhỏ đã là em gái ta. Ta không nỡ lòng nào làm nó tổn thương. Ta càng không cho phép bất cứ ai làm tổn thương nó. Nếu ta thật sự đã làm chuyện đó với Tuyết Nghi, không cần ngươi báo cảnh sát, ta sẽ tự kết liễu bản thân. Tự kết liễu bản thân là đủ rồi sao? Kẻ như ngươi nên xuống 18 tầng địa ngục. Đúng, xuống 18 tầng địa ngục. Diệp Phàm, sao ngươi có thể làm ra chuyện trái đạo lý, đại nghịch bất đạo như vậy? Chẳng lẽ các người đều không tin ta sao? Sao hắn lại có sức mạnh lớn như vậy? Diệp Phàm, ta sẽ không tha thứ cho ngươi. Hoa Thần Y, sao ngài lại đến đây? Thật thất lễ quá. Ta dĩ nhiên là đến mừng thọ Dương lão thái quân. Tinh thần của Dương lão thái quân vẫn dồi dào như vậy. Chúc ngài sống lâu như núi Nam. Đa tạ. Đây là dược liệu đặc sản Tây Tạng, đông trùng hạ thảo, cũng là hàng mới về của tiệm thuốc chúng tôi. Số lượng rất ít. Loại thuốc này có thể kéo dài tuổi thọ. Ngài quá khách sáo rồi. Cảm ơn. Không thể nào. Không thể nào. Là thật. Không ngờ lão phu còn sống mà lại được gặp bảo bối này. Lão phu mất cũng không tiếc. Chân phẩm tuyệt thế. Hoa Thần Y, viên thuốc này thật sự hữu dụng sao? Lão thái quân, viên thuốc này là do ai bào chế? Mau đưa ta đi gặp hắn. Xin ngài. Tôi quỳ xuống cho ngài cũng được. Hoa Thần Y, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Viên thuốc này là thần đan thượng cổ, diên thọ đơn. Uống một viên có thể kéo dài tuổi thọ 10 năm. 10 năm. Ta cũng chỉ thấy trong cổ tịch, hiếm như lông phượng sừng lân. Những năm nay ta vẫn luôn dốc sức tìm hiểu công thức của loại đan dược này. Ta dám dùng tính mạng bảo đảm viên thuốc này giá trị không dưới 100 triệu. Không. Chờ đã. Không thể nào. Hoa Thần Y, ông nhất định là nhầm rồi. Hay là ông xem lại đi. Nghịch tử,
Viên thuốc này có thể khiến ta sống thêm 10 năm. Vậy mà ngươi lại phá hủy nó. Ngươi, cháu cũng không biết. Đúng rồi, nhất định là Diệp Phàm trộm, là hắn ta trộm. Mọi người đã nghe nói về Tiệt Tiên Tôn chưa? Tiệt Tiên Tôn, lão thân có nghe nói qua. Nghe nói vị tiên tôn này rất lợi hại. Đó là điều đương nhiên. Tiên tôn đại nhân nghe nói có bản lĩnh triệu hồi thiên lôi, lật tay thành mây, úp tay thành mưa. Bản lĩnh vô cùng cao cường. Vương gia chúng tôi thư mời dự tiệc tiên tôn này. Thật trùng hợp, vương gia cũng có. Lợi hại. Vương gia quen biết tiên tôn, nhất định sẽ bay cao bay xa. Ta không cầu quen biết tiên tôn, ta chỉ cầu quen biết khách mời. Trong tiệc tiên tôn là đã mãn nguyện rồi. Khách mời trong tiệc tiên tôn có những khách mời nào? Trước tiên là tứ đại gia tộc Giang Thành, sau đó là Dược Vương các đế đô, Khương gia đế đô, Thiệu gia đế đô. Trời ơi, tam đại gia tộc đế đô, Giá Lâm Giang Thành. Vị tiên tôn này thật sự là thần thông quảng đại. Lão thân, giá mà có cơ hội diện kiến tiên tôn thì tốt biết mấy. Chuyện này dễ thôi. Vương gia chúng tôi có 2 tấm vé vào cửa. Chúng tôi tặng bà 1 tấm. Bà có thể vào trong. Chúng tôi biết nói gì đây. Thật sự quá cảm tạ. Cảm tạ gì chứ? Với mối quan hệ giữa tôi và Tuyết Nghi, chúng ta sau này đều là người một nhà cả. Đừng khách sáo. Phải rồi, không thể để Diệp Phàm đi được. Tôi ghét nhất loại kẻ cưỡng bức này. Chuyện này cậu cứ yên tâm. Diệp Phàm đã bị tôi đuổi ra khỏi nhà rồi. Cha, con dò la được một tin quan trọng. Đừng vội, từ từ nói. Có tin gì? Vị Diệp tiên tôn kia nghe nói đang ở biệt thự đế vương. Đó là lễ vật ra mắt mà Liễu gia tặng cho ngài ấy. Con mau chóng mang lễ vật đã chuẩn bị đến biệt thự đế vương bái kiến Diệp tiên tôn. Được, cha, con đi ngay bây giờ. Có chút thú vị. Rõ ràng bên trong có người, nhưng ta lại không thể nào nhận ra người này ở đâu. Triệu gia Triệu Vân Hiên bái kiến tiên tôn. Cút. Tiên tôn quả nhiên lợi hại. Chỉ một tiếng sư tử hống đã đánh ta trọng thương. May mà có hộ mạnh ngọc bội cha tặng, nếu không ta chắc chắn đã mất mạng. Bây giờ ta nhất định phải khiến ngươi quy phục Triệu gia ta. Sao rồi? Gặp được tiên tôn chưa? Không. Cái gì? Tiên tôn thật sự là cao nhân ẩn mình, nhưng chỉ cách một cánh cửa. Ngày ấy chỉ một tiếng sư tử hống đã đánh bay con, ngay cả hộ mạnh ngọc bội cũng vỡ nát. Cái gì? Sao có thể như vậy? Con đến biệt thự đế vương, đứng ở cửa cầu kiến, ngày ấy chỉ quát một tiếng cút, liền đánh bay con. Một chữ đã đánh bay con. Âm thanh đó giống như sấm sét bên tai vậy. Sấm sét vang dội, căn bản không có chút sức chống cự nào. Lẽ nào tiên tôn đã đạt đến nguyên anh cảnh? Vậy tại sao ngài ấy lại vô cớ ra tay với con? Có lẽ là ngài ấy đang tâm trạng không tốt. Hỗn xược. Tiên tôn tu luyện nhiều năm, tâm cảnh khác người thường. Chắc chắn là con đã đắc tội với tiên tôn. Cha, con còn chưa gặp tiên tôn, lấy đâu ra mà đắc tội với ngài ấy? Chuyện này thật kỳ lạ. Cha, đừng nghĩ nhiều nữa. Ngày mai là tiệc tiên tôn, mọi chuyện tự nhiên sẽ sáng tỏ thôi. Nhà họ Dương mời lối này.
Không ngờ, nhà chúng ta lại có thể ở tiệc tiên tôn, ngồi được vị trí tốt như vậy. Ngay cả tứ đại gia tộc Giang Thành cũng chưa chắc làm được. Mẹ, chẳng phải là nhờ Tuyết Nghi của chúng ta sao? Nếu không có con bé, chúng ta còn chẳng vào được đây. Tuyết Nghi, cháu nhất định phải giữ gìn mối quan hệ tốt với Vương thiếu gia. Vương thiếu gia là người đàn ông đáng để phó thác cả đời. Cháu đừng phụ lòng người ta. Bà nội, tôi không có tâm trạng. Chẳng lẽ con vẫn chưa quên được tên khốn Diệp Phàm đó sao? Tên khốn đó đã làm chuyện tày trời như vậy. Tôi hận không thể lột ra, rút gân hắn. Mẹ đừng nói nữa. Bây giờ lòng con rối bời. Tuyết Nghi, lát nữa sẽ được gặp tiên tôn. Đừng ủ rũ nữa. Mọi người cố gắng thể hiện tốt vào. Biết đâu tiên tôn phất tay một cái, nhà họ Dương chúng ta sẽ bay lên như diều gặp gió. Tôi không tin con trai tôi lại làm ra chuyện như vậy. Không tin. Chẳng lẽ lại là Tuyết Nghi nhà ta vu oan giá họa cho nó? Lòng người khó đoán. Có những người bề ngoài thì đàng hoàng, nhưng thực chất là cầm thú. Theo tôi, hôm đó nên đưa nó đến công an, không nên thả nó đi. Dù sao cũng là chuyện nhà, không nên làm ầm ĩ. Chẳng lẽ hôm đó ở tiệc mừng thọ chưa đủ mất mặt sao? Mọi người ngồi bàn này. Sao? Đây là bàn số 1 mà. Bàn số 1 gì? Xem ra mọi người đã được tiên tôn đại nhân để mắt tới, sắp sửa bay lên cành cao rồi. Chúc mừng. Mong được như lời cậu nói. Đúng rồi, tên Diệp Phàm đó cuối cùng xử lý thế nào rồi? Dù sao đây cũng là chuyện nhà chúng tôi, không thể làm ầm ĩ lên được. Dù sao Tuyết Nghi nhà chúng tôi vẫn chưa xuất giá. Tuyết Nghi, nếu em bằng lòng, anh có thể cưới em bất cứ lúc nào. Bây giờ tôi không có tâm trạng nói chuyện này. Tuyết Nghi, cả đời này kiếp này chỉ yêu mình em thôi. Hãy gả cho anh. Xin lỗi, bây giờ tôi chưa thể đồng ý với anh. Vương thiếu gia chỗ nào không xứng với con. Mẹ đừng nói nữa. Bây giờ lòng tôi rối bời. Tất cả là tại tên khốn Diệp Phàm. Nếu để tôi tóm được hắn, tôi nhất định đánh gãy chân của hắn. Ngươi muốn đánh gãy chân ai? Diệp Phàm, ngươi còn dám đến đây? Tại sao ta không dám đến? Tốt, rất tốt. Vậy thì hôm nay ta sẽ báo thù cho Tuyết Nghi. Ta đã nói rồi, chuyện đó không phải ta làm. Bớt nói nhảm tiếp chiêu. Vương thiếu gia. Diệp Phàm, ngươi quá đáng lắm rồi. Diệp Phàm, ngươi rốt cuộc có làm hay không chuyện đó? Thi Vận, ngay cả muội cũng không tin ta sao? Bây giờ nhân chứng vật chứng đều có đủ, ngươi bảo ta làm sao tin ngươi được? Chờ một chút, sự thật sẽ rõ ràng. Diệp Phàm, ngươi không có thiếp mời, làm sao lọt vào được đây? Còn phải nói sao? Chắc chắn là bám theo nhà họ Dương mà vào đây. Ta đến đây cần gì thiếp mời? Không cần thiếp mời. Ngươi tưởng ngươi là tiên tôn đại nhân sao? Nói đúng lắm, ta chính là Diệp tiên tôn. Ngươi là thằng khốn, đồ cầm thú không bằng. Ngươi còn dám nói mình là tiên tôn? Ngươi không sợ mất đầu sao? Mất đầu? Kẻ mất đầu là ngươi mới đúng. Ngươi nói vậy là có ý gì? Ta không nói đùa. Cái đầu của ngươi thực sự sắp rơi rồi đấy. Đây là tiên tôn yến. Đừng có mà nói nhảm. Ta cho ngươi 3 giây cuối cùng, nói cho ta biết ai đã cưỡng bức Tuyết Nghi. Ta không biết. Kẻ cưỡng bức Tuyết Nghi không phải là ngươi sao? Ngươi tên Đô Đê Tiện. 3, 2, 1. Đây là tiên tôn yến. Ngươi dám? Sát hại người. Đệ Diệp Phàm, ngươi thật là độc ác, lại dám ở tiên tôn yến sát hại người. Ngươi sắp mất mạng rồi. Ta mất mạng? Ta đây không phải vẫn sống sờ sờ đây sao? Diệp Phàm, ngươi đừng tưởng ngươi biết chút võ công là có thể ở đây tàn sát bừa bãi. Ngươi dám ở tiên tôn yến đại khai sát giới, tiên tôn nhất định sẽ báo thù cho đệ đệ của ta. Diệp Phàm, ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau chạy đi. Thi Vận, cảm ơn muội đã quan tâm. Ta thật sự không cần chạy. Không chỉ không cần chạy, ta còn phải tự chứng minh trong sạch. Liễu gia chủ, Diệp Phàm ở tiên tôn yến tàn sát bừa bãi, hại đệ đệ của ta. Kính xin Liễu gia chủ đòi lại công đạo cho ta. Nếu đệ đệ của ngươi thật sự vô tội, ta nhất định sẽ đòi lại công đạo.
Nhưng nếu hắn tội đáng ngủm thì sao? Liễu gia chủ, ngươi có ý gì? Vương thiếu, ta đã chuẩn bị xong. Thân hình người đàn bà này quả là không tồi. Ta thích. Ai đó? Đừng. Có gì từ từ nói. Thả ta ra. Ngươi, tên tiểu nhân ti tiện, vô sỉ này. Chuyện này sao có thể? Bây giờ xem ra, sự thật đã rõ ràng. Vương Vũ là tội đáng ngủm, còn Diệp Phàm là trừ hại cho dân. Tiên tôn chúng ta tuyệt đối sẽ không bỏ qua bất kỳ một kẻ xấu nào, cũng sẽ không oan uổng bất kỳ người tốt nào. Xin lỗi anh họ, là em hiểu lầm rồi. Xin huynh hãy tha thứ cho em. Ngươi đứng dậy đi. Không biết thì không có tội. Vậy huynh thật sự có thể tha thứ cho em sao? Ta tha thứ cho ngươi. Tất cả chỉ là hiểu lầm. Diệp Phàm, tôi không nên sống. Mợ đừng nói gì nữa. Tôi sẽ không trách họ. Có vài chuyện nói rõ ràng là được rồi. Tôi đã nói rồi mà. Diệp tiên sinh làm sao có thể làm ra chuyện như vậy? Đáng thương thay, có người có mắt không thấy Thái Sơn. Oan uổng cho Diệp tiên sinh. Liễu tiểu thư, cô có ý gì? Ý tôi là gì hả? Tôi không có ý gì khác. Tôi chỉ là cảm thấy Lâm tiểu thư và Diệp tiên sinh hoàn toàn không xứng đôi. Xứng hay không đâu đến lượt cô nói. Tôi không chỉ anh ấy. Không, Lâm tiểu thư, e là cô hiểu lầm rồi. Ý tôi vừa rồi là chính cô hoàn toàn không xứng với Diệp tiên sinh. Chỉ có người như tôi, thiên chi kiêu nữ, mới xứng với Diệp tiên sinh. Cha tôi là thủ phủ Giang Thành. Liễu gia chúng tôi lại là đại gia tộc đứng đầu Giang Thành, tài sản chục tỷ, nhân mạch chính trị thương mại lại càng nhiều vô số kể. Cô nói đi, dùng điều kiện gì mới có thể nhường Diệp tiên sinh cho tôi? Nhường cho cô muốn có được Diệp Phàm đến vậy sao? Chỉ cần có được Diệp Phàm, tôi có thể bất chấp tất cả. Liễu tiểu thư, tình cảm không phải dùng tiền bạc để đo lường. Diệp Phàm chọn tôi cũng không có lý do từ bỏ anh ấy. Hơn nữa, chúng tôi là yêu nhau thật lòng. Tốt lắm. Diệp tiên sinh, anh thật sự tìm được một người vợ tốt. Cứ coi như lời tôi vừa nói chưa từng nói. Chúc mừng Diệp tiên sinh, hiểu lầm được hóa giải, ai nấy đều vui mừng. Liễu lão, hai người quen nhau còn hơn cả quen biết. Diệp Phàm đã cứu mạng tôi. Cậu ấy đã chữa khỏi bệnh nan y của tôi. Diệp Phàm, thì ra cậu thật sự biết y thuật. Chứ cô nghĩ đan dược tôi đưa cho bà nội từ đâu mà có? Trời đất. Để tôi giới thiệu một chút. Vị Diệp Phàm này là cháu ngoại tôi. Xem ra Dương gia là hậu kế hữu nhân rồi. Liễu lão quá khen rồi. Đúng rồi Liễu lão, xin hỏi Diệp tiên tôn khi nào đến? Tiên tôn đã đến rồi. Tiên tôn đã ở trong yến tiệc này rồi. Đúng, xa tận chân trời, gần ngay trước mắt. Tiên tôn có thể ở trong yến tiệc này mà không bị phát hiện. Xem ra trong yến tiệc này không có người nào từng gặp hắn. Nghĩ lại, thật là chân nhân bất lộ tướng. Lại có bao nhiêu người cả đời này có thể diện kiến tiên tôn cơ chứ? Lão thân hôm nay thật may mắn. Nghe nói tiên tôn không chỉ là võ đạo tông sư, còn là cái thế thần y, đồng thời kiêm bị nhiều loại pháp lực, có thể hô phong hoán vũ, triệu hoán thiên lôi, khuất phục 3 đại gia tộc mạnh nhất Long Quốc. Hơn nữa, tuổi của hắn hình như còn chưa tới 30 tuổi. Khuôn mặt quen thuộc khá nhiều. Xem ra nhân vật có máu mặt ở Giang Thành đều đã đến cả rồi. Triệu công tử, lão thái quân, đây chẳng phải là Diệp Phàm sao? Sao? Cái tiên tôn yến này, phế vật như ngươi cũng có tư cách tham gia sao? Loại rác rưởi như ngươi cũng có thể tham gia. Ta tại sao không thể tham gia? Ngươi, hôm nay là tiên tôn yến, ta không động dùng vũ lực, nhưng ngươi cứ chờ đấy. Đế đô Dược Vương Lục Vô Nhai đến. Đế đô Khương gia Khương Hoành Độ đến. Đế đô Thiệu gia Thiệu Di Thi đến. Ba đại gia tộc đế đô giá lâm tiên tôn yến. Xem ra Giang Thành sắp đổi thay rồi. Đây chẳng phải là vì vị Diệp tiên tôn kia sao? Hắn là lục địa chân tiên ở Cửu Châu Long Quốc, có thể nói là vô địch thiên hạ. Nhân vật như thế này, Triệu gia ta nếu có thể kết giao, nhất định như cá gặp nước. Tiên tôn địa vị tôn sùng, nhân cách cao thượng,
Sao có thể để mắt loại tiểu nhân như ngươi? Ngươi nói vậy chẳng khác nào ngươi quen biết tiên tôn. Nói đúng lắm, ta chính là quen biết tiên tôn. Bởi vì ta chính là tiên tôn. Đây là chuyện cười lớn nhất ta từng nghe trong năm nay. Phế vật như ngươi cũng dám mạo nhận là tiên tôn. Diệp Phàm, ngươi đừng có ăn nói bậy bạ. Chẳng lẽ ngươi không cần mạng nữa sao? Ngươi chắc là uống nhầm thuốc rồi. Cẩn thận mất mạng đấy. Kẻ mất mạng là ngươi mới đúng. Ta mất mạng. Ta thân là con trai của Triệu gia, một trong tứ đại gia tộc Giang Thành. Không nói là quyền thế ngập trời, ít nhất cũng là phú giáp thiên hạ. Ở Giang Thành này, ai dám động đến một sợi tóc của ta? Triệu Vân Hiên, Triệu gia các người cướp vợ ta, hạ độc con gái ta, đánh gãy hai chân cha ta, âm mưu hãm hại ta, định dìm ta xuống sông. Món nợ này ta vẫn chưa tính với ngươi. Đồ phế vật như ngươi, lấy mạng thì đã lấy mạng rồi, cũng như dẫm một con kiến vậy thôi. Ngươi còn có thể làm gì ta? Hay cho câu dầu nứt đố đổ vách, hay cho từ bá đạo? Ta thích nhất là đạp những kẻ phế vật như các ngươi dưới chân. Ta nói thật cho ngươi biết, đợi ta nịnh bợ được Diệp tiên tôn, thứ nhất sẽ ra tay với ngươi. Đừng tưởng núp sau lưng Liễu gia là ta không dám động đến ngươi. E rằng ngươi không thấy được ngày đó đâu. Ngươi có ý gì? Ta cho ngươi 3 giây, quỳ xuống cầu xin ta tha thứ cho ngươi, cũng cho Triệu gia của ngươi tìm một con đường sống. Nếu ta không hiểu sai, ta không lập tức quỳ xuống xin lỗi, ngươi sẽ diệt Triệu gia ta, phải không? Không sai, thật lợi hại. Chưa nói đến Triệu gia ta, lát nữa sẽ trực tiếp đối mặt với vị Diệp tiên tôn, một bước lên trời. Chỉ riêng cơ nghiệp của Triệu gia ta đứng vững ở Giang Thành 50 năm không ngã. Ngươi lấy gì mà diệt Triệu gia ta? Nhờ cái miệng thối của ngươi sao? Đồ không biết sinh tử. Ta nói lại lần cuối, ta cho ngươi 3 giây, quỳ xuống cho ta. Điên rồi. Ta thấy ngươi hoàn toàn điên rồi. Sát hại người rồi. Ngươi, con trai Diệp Phàm, đồ khốn, dám ở Tiên Tôn Yến lấy mạng người trước mặt mọi người. Ngươi xong đời rồi. Ta xong đời rồi. Ta đây không phải vẫn còn sống sờ sờ đứng trước mặt ngươi sao? 3 vị gia chủ Diệp Phàm hắn trên Tiên Tôn Yến đại khai sát giới, các vị nhất định phải làm chủ cho ta. 3 vị gia chủ nói cho hắn biết, ta là bọn ta tham kiến tiên tôn. Cái gì? Diệp tiên tôn? Đúng vậy, hắn chính là nhân vật chính. Tiên Tôn Yến lần này, Diệp Phàm hắn còn có một cái tên khác, gọi là Diệp Bắc Huyền, còn gọi là Bắc Huyền tiên tôn. Diệp Phàm, ngươi thật sự là Bắc Huyền tiên tôn? Sự đã đến nước này, ta cũng không giấu nữa. Đúng vậy, ta chính là Diệp Bắc Huyền. Cái gì? Chuyện này sao có thể như vậy? Không thể nào. Mới chỉ 6 năm. 6 năm hắn làm sao có thể trở nên như vậy? Trong mắt ngươi là 6 năm, ở chỗ ta là 6.000 năm. 6.000 năm này, ta dẫm lên núi xương trắng, biển máu núi thây, tổng cộng trải qua 18.954 kiếp mới tu được cảnh giới tiên tôn. Ta không tiếc phế bỏ toàn bộ tu vi, chỉ vì đợi đến ngày này. Ta muốn đích thân chém cái lão tặc này. Ngươi nói cái gì? Triệu gia, ngươi ném ta xuống sông, bá chiếm thê tử của ta, đầu độc nữ nhi của ta, đánh gãy chân phụ thân ta. Tất cả những điều này đều là ngươi đứng sau chủ mưu. Ta không báo mối thù này, thể không làm người. Diệp Phàm, không. Diệp Bắc Huyền, không. Diệp tiên tôn, ngươi tha cho ta đi. Ngươi tha cho ta cái mạng này đi. Ta kiếp sau làm trâu cho ngươi. Ngươi muốn ta làm gì, ta liền làm cái đó. Làm người không tốt sao? Sao cứ phải làm súc vật? Kiếp sau đi. Chúc mừng tiên tôn, công đức viên mãn. Thi Vận, ta đã nói sẽ hứa cho nàng một đời vinh hoa. Lần trước ta nợ nàng một lần cầu hôn, lần này bù lại cho nàng. Lâm Thi Vận, lấy ta nha. Ta đồng ý.